Hello. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cái dùng cái từ if này nha. Từ if này á, học thì nhiều nhưng mà thực ra nó chỉ có gặp từ if này chỉ có hai cách xài. Cách xài thứ nhất mấy bạn coi nè, bộ mình đánh từ if ra thì nó chỉ có hai cách xài. In 1915, on the eve of one of the great suffrage demonstrations down Fifth Avenue, on the eve Thấy không? Cái cách thứ nhất đó chính là on the eve of something. Ví dụ on the eve of my birthday, hoặc là on the eve of the first world war, hoặc là on the the eve of the second world war, hoặc là on the eve of the election. Thấy không? Nó không có gì hết. On the eve of the election, hoặc là on the eve of presidential election. Nó chỉ có hoặc là gì, hoặc là học cái từ eve thứ hai là từ on Christmas Eve. On Christmas Eve. Đó. The Christmas Eve thì nó lại là có hai, nó nhớ là Christmas Eve thì nó không có S. Còn đa số á, thì mấy cái kia là đều có S. Ví dụ là Lunar New Year's Eve, Mother's Eve, hoặc là Father's Eve. Đó. Thì tại sao mấy cái kia còn lại nó có S? Thì mấy cái kia nó có S á, là tại vì á, là từ Eve chẳng qua chỉ là cái day thôi, giống bộ từ New Year's Day nó có S thì New Year's Eve nó sẽ có S. Đó, hoặc là giống bộ như là giống bộ như là Mother's Day thì nó sẽ là Mother's Eve. Đó, thì nói chung là nó có S. Hoặc là Valentine's Day thì là Valentine's Year. International Workers Day có S thì sẽ là International Workers Eve có S. Đó thì vậy thôi, thì cái nào có S thì nó có S. Nhưng mà cái không có S thì là Christmas Eve, tại vì Christmas Day nó không có S. Hoặc là cái từ ví dụ như Independence Day nó không có S. Independence Day đó, nó không có S, nó chỉ là Independence, danh từ sự độc lập. Thì tại sao cái từ Independence Day với lại Independence Christmas Day nó không có S? Là tại vì nó đã được phổ biến rồi và nó đã trở thành một cái danh từ ghép, cho nên nó không cần xài S nữa, nó đã cắt S cho nó gọn luôn. Thì các bạn để ý kỹ á, cái từ Independence Day á, thì nó khi mà nó không cần phải dùng cái possession S, nó không có dùng cái sở hữu S. Tại vì sở hữu S người ta chỉ dùng sở hữu S khi mà người ta có thể có nhiều cái tập hợp con về cái sự vật hiện tượng nó cần nói. Còn Independence Day á, nó không có sở hữu S là tại vì á, nó không cần thiết. Ngày độc lập, cái độc lập thì nó đâu cần phải độc lập cái này độc lập cái kia từng cái nhỏ đâu, nó chỉ có ngày độc lập thôi. Đó, hôm nay độc lập chiếc xe hoặc độc lập căn nhà. Nhưng mà chính bản thân giá bộ như là để bộ như Davis car là Davis có S, tại vì Davis có S là tại vì nó David có thể có là có xe hơi, có car, Davis house, nó có nhiều cái. Hoặc là ví dụ như New Year nó có New Year's Day, New Year's Eve, New Year's Day, New Year Gifts, New Year, nói chung New Year nó có nhiều cái S con. Còn cái Christmas thì không ai không, cái Christmas thì lại cái Independence Day thì nó không có nhiều cái con, cho nên người ta không xài S luôn. Còn cái việc mà y thì nó chỉ theo cái đây thôi. Đó, thì mình nói trở lại vấn đề thì mình nói nó chỉ có nhiêu đây. eve of one of the great On the eve of cái gì đó, on the eve. Sở dĩ xài on là tại vì eve là ngày, cho nên nó là on the eve. Còn nó luôn luôn là cái cụm từ on the eve nó luôn luôn dính với nhau. Theo mình search đây, mình chỉ search cái gì, mình chỉ search là từ eve thôi. Đây, được chứ, với hai khác nhau. các bạn ở đây mình chỉ search từ eve thôi mà nó là tự động nói ra on the eve luôn nè. People when they finally feel safe, like Adam and Eve in the Adam and Eve là Adam và Eve là tên nhỏ đó. In general. I cried when I took over my mom's Christmas Eve party. Thấy không? Cũng trở lại cách hai là Christmas, my mom's Christmas Eve, không S. Thấy không? Cũng trở cách hai. It was Christmas Eve. It was Christmas Eve. Eve là từ Eve, các bạn nói nó phải ngang ra nha. Y ngang á, y cừ á, Eve. Đó. But I mean, like, you have to order them soon. You know what I'm saying? You can't just order them on Christmas Eve. Check out. Là Christmas thì nó nhắn xuống, còn Eve thì nó ngang ra Christmas Eve. Rồi. Then wife Demi Moore on the eve of their 6th wedding anniversary. There was a blonde, it was a hot tub. Then wife Demi Moore. Thấy không? Cũng trở lại với lại cái từ Eve. Thấy không? Từ Eve, on the eve. On the eve of something, on the eve of their 6th
on the year of their sixth wedding anniversary. Anniversary là nó khác với từ ceremony là ceremony là cái này mình nói sao? The eight Sadat, except from the tree of knowledge, comes along. Yes, well, this is me as Eve in the garden. Eve, tên cô gái là Eve đó. Adam and Eve. And killing Eve. You know the story. It's called the Christmas Eve Truce. Cũng là Christmas Eve. Thanks. Đây cái này mới nè. I think it was a New Year's Eve. New Year nó có nhiều cái cho nên nó phải có s. Tại New Year's Day thì New Year's Eve. Đó. It was New Year's Eve. Nó không có xài là on the eve of the New Year. Tại vì cái New Year này nó giống như Christmas là nó thuộc dạng ngắn. Nó sẽ dài dạng ngắn là New Year's Eve. It was New Year's Eve. Thanksgiving, Christmas, I think it was New Year's Eve, I'm driving, and I saw like... You could see every facet of Gwen. New Year's là chắc chắn Eve rồi. New Year's Eve. Eve. Life. It's such a wonderful... It appeared almost on the eve of her. Thấy không? Còn cái loại thứ hai thì on the eve of her, of cái gì đó, on the eve of. On the eve of. On the eve of 4 tự nhiên. On the eve of. The fact that it happened on the eve of the trial. Thấy không? Cũng là on the eve of. On the eve. On the eve. On the eve. Hơi ngang chút. On the eve of. On the eve of. He bought one big long ad on the eve of the election. Cũng là on the eve. On the eve of. Election hit. And give long discursive. He bought one big long ad on the eve of the election hit. On the eve of the election. Election. Đêm trước ngày bầu cử. On the eve of the election. His big. Her excuse not to. New Year's is just Eve or New Year's some at Eve. New Year's Eve. Go out on New Year's Eve. You could see every fact. I well remember New Year's Eve. Cũng là New Year's Eve. Thì ngày trước New Year chắc chắn là ngày 31 rồi. Alright. Eve là ngày trước đó mà. I think our generation is on the eve of. On the eve, thấy không? Our generation is on the eve of. Cái gì đó, on the eve of quantum. On the eve of. The quantum computing revolution. That's interesting. Last week I took a walk on New Year's, the day of New Year's Eve, and New Year's Eve. No, even was something you remember that where it was just on the eve of Google's entry into. On the eve of cái gì đó. Mark Zuckerberg said this on the eve of Facebook's IPO. On the eve of Facebook IPO. Now, on the eve nó có thể không phải là một ngày lễ, nó có thể là một cái sự kiện của một người cá nhân nào đó cũng được. On the eve là cái đêm trước của ngày Facebook giải phóng đó vậy đó. They're done. There was a fascinating comment by somebody on election eve who said with a straight I was going after and the way I was going after it. And it really, like, all this started on a New Year's Eve. Right. New Year's Eve này là phải thêm after it. Phải thêm S nhưng mà phải có dấu phẩy ngay đây nha bạn. New Year's Eve. Đó. Thấy không? Có S lại to have wine for New Year's Eve. New Year's He's gone to. Chịu khó đọc cho mình là New Year Eve, New Year. On the New Year's Eve, on the New Year's Eve. Đó. which I recommend for this. Eve of the New Year này chơi phá cách một chút. Eve of the New Year là on the eve of the New Year. Lấy nó sẽ this eve of the New Year. This eve of the New Year.
Eve of the New Year là cái ngày trước Giáng sinh. This Eve of the New Year xài rất hay. This Eve of the New Year, Eve of the New Year là ngày trước năm mới. Thì this Eve of the New Year, that Eve of the New Year. I think this Eve of the New Year. This eve of the new year, because it's about new beginnings. Adam and Eve. To paint or sculpt the nude was to do Adam and Eve. Mình kéo chữ Eve đúng dài luôn á, nó kéo chữ Eve đúng ngọt mà dạ. The Adam and Eve, Adam and Eve, Eve. To be there on New Year's Eve. Lần đầu mình tưởng là cái gì Eve, nhìn New Year's Eve, Eve. Alright. And so, on New Year's Eve of 2006, New Year's Eve of 2007. Christmas Eve. But the day Cũng lại là after, Christmas so Eve. the letter came out on Christmas Eve. On Christmas Eve. With Cái này mới nè bạn. And we had, Easter Eve, we were. Now Easter Eve là tại vì sao? Tại vì nó là như Christmas Eve, nó không có S, cho nên là Easter Eve. Nếu mà mình xem tất cả cái ngày lễ đây, mình thử search cái từ Easter đi. Easter Day, thấy không? Easter Day không S thì nó Easter Eve. Mình phải vào wiki luôn cho nó chuẩn đây. Đây là học sinh, mình kéo xuống English đây. Easter. Easter Day, Easter. Easter Day, thấy không? Mình search Easter Day là Easter Eve. On the Easter Eve. The Easter Eve is, đó, bạn cứ đọc vậy thôi. On the Easter Eve, hoặc là bạn nói là the Easter Eve is just boring and bland. Đó, bạn cứ đọc vậy thôi. We were ready to go, and we had, Easter Eve, we were. I remember one time after New Year's Eve, well, God says to Adam and Eve, if you... Đọc giống y chang luôn. God says Adam and Eve. No, so bây giờ mình sẽ nói là she's Eve. And I act as an Eve. Sin. In Islam, Adam and Eve made the decision together. Made the decision together. Thấy không? Trở lại vấn đề cũ. On the eve of my 4th birthday. So cái từ mà mày nói cái từ mà đêm trước Giáng sinh nó rất hay xài nha. Đêm trước ngày lễ kỷ niệm, ví dụ luôn on the eve of the anniversary. On the eve of the anniversary. Rất hay xài. Hoặc là cái đêm trước ngày sinh nhật của tôi là ngày sinh nhật lần thứ 4 của tôi là on the eve of my 4th birthday. On the eve of my 4th birthday. On the eve of my 4th birthday, on the eve of my 4th birthday. On the eve of my 4th birthday. Câu nãy hay, mình nghĩ là mình sẽ nghe lại hết câu nãy. My parents are separated and divorced. On the eve of my 4th birthday, my parents separated and divorced. My parents separated and divorced. My parents separated and divorced. And so I'm in line, New Year's Eve, kind of. Tại ghi là thiếu S là New Year's Eve. A stressful day. We'll be at a table. We're down there filming on New Year's Eve. New Year's Eve. Đó là tại sao tiếng Anh nó đọc chậm mà bạn, nó không đọc nhanh được. God, on the New Year's Eve. Nó không đọc nhanh được, nó phải chậm lại vậy nó mới nói từ được. Thì tại sao mình không có tua qua, mình muốn nói bạn mình phải chữ từ chân để giữ cho bạn biết cái mật độ mà cái từ Eve này xuất hiện. Nó sẽ gọi là Christmas Eve, New Year's Eve.
hoặc là on the eve of cái gì đó, of my fourth birthday. And it was on the eve of taking my LSATs. Thấy không? On the eve, nó chỉ on the eve thôi, nhưng mà ở đây nó dùng là mình nãy mình nói với bạn rồi, on the eve có thể dùng với lại cái sự kiện nào đó của bạn, của riêng bạn, không cần phải ngày lỡ chứ bộ. It was on the eve of taking my hoặc là having cái gì đó, on the eve of running out of money, on the eve of running out of money. And it was on the eve, it was on the eve, was on the eve là cách dùng hay, was on the eve, is on the eve of, is on the eve of, was on the eve of taking. That I freaked out. Character in the game is Isaac, but there's Eve. So from that new. And on. Theo đây là một cái câu sử dụng cấu trúc là sự kiện diễn ra trong đời bạn. On the eve of running out of money, như mình vừa mới nói luôn. On the eve of running out of money. The eve of. Này đọc từ eve chậm ạ. On the eve. On the eve. On the eve. Mình nghĩ là mình nên đọc ở mức 0,7%. On the eve of running out of money. Of running out of money. Running out. Running out. Đọc out. Mình đoán câu này luôn là so is Adam and Eve running. So you get, is Adam and Eve run around? Adam. Oh, the saltopus. Spelling, I guess this was on the eve of the IPO. On the eve, đọc chậm không? I guess it's on the eve. Investors appear ready to value this company as much as 30 fairly low expect, and I'd wager spelling. I guess this was on the eve. I guess it was on the eve of the IPO. I guess mình đọc nhanh vậy là mình sẽ sai rất là nhiều. I guess it's on the eve of the IPO. I guess it's on the eve of the IPO. On the eve. We got married on New Year's Eve. New Year's Eve. S này đọc để sai nhưng mà đọc đúng. 30 years ago, on New Year's Eve. On New Year's Eve. On the eve. On New Year's Eve. Does it still sound like something I want to do? One of my friends every New Year's Eve, One of my friend every New Year's Eve. New Year's Eve. New Year's Eve. Rất hay, đọc nói rất hay. and his wife sit down. New Year's Eve. Oh, New Year's Eve. Chắc chắn phía trước phải là cái gì đó Eve. New Year's Eve. New Year's Eve. So that. Especially on the eve of the fall congressional elections, when secret or dark money from you know who. Theo mấy bạn thấy không? Especially on the eve of the fall. The fall. Cái đêm trước khi mà cái buổi rơi của the congressional election, hoặc là các bạn có thể nói on the eve of falling, on the eve of the fall, the fall là chuẩn. The fall, còn ông có thể nói là on the eve of falling cũng được, như là on the eve of running out of money, on the eve of the fall. Fine. Full moon within one calendar month, and it was that night of the New Year's Eve dinner, so we couldn't resist that. You see, it was the eve before we unveiled Google Plus. Câu này thằng cha này châu Á đọc không đúng, nó là it was on the eve before. Có thể là the eve before. Đâu mà mình sẽ xài on the eve before. Tại này châu Á thì là châu Âu mình nói. Cái này mới nè bạn, này mới là Lunar Eve. Confronting a lunar eve. Lunar Eve. So it's 1913, and we're on the eve of the First World War. Mấy bạn nghe theo?
So it's 1913, and we're on the eve. We are on the eve. We are on the eve of the First World War. We are on the eve of the First World War. Of the First World War. Vậy là mình sẽ có cái câu thứ hai là we are. It was on the eve of the Second World War. It was on the eve of the Third World War. You know, on the eve of the charge of treason, but on the eve of the duel. Sai rất hay. On the eve of the duel. You know, on the Gerard edition, but on the eve of the devil, we cannot handle it. On the eve of the devil, we cannot handle it. Hamilton wrote a letter to your ancestor, Theodore. Now, on the eve of dueling, Hamilton wrote a letter. Ultimately kept them up negotiating until 2 a.m. Christmas Eve. Remember, this was late December. Then she had come home from a Christmas Eve party. A Christmas Eve. Con nhỏ này cái nó nhăn xuống giống mình. On the Christmas Eve party. Này cũng Christmas Eve nên mình tu qua luôn nha. Này cũng Christmas Eve nên mình tu luôn. From far, from eve and morning. On Christmas Eve. On Christmas Eve 2000. Theo Eve là phải on Christmas Eve. And now on the eve of the president's final G20 summit, the U.S. And now on the eve of the president's final G20 summit, the U.S. economy is. And now on the eve. And now on the eve. And now, hoặc là mình có thể nói là and now on the eve of president's final summit, or presidential summit, or presidential final presidential summit, hoặc là các bạn có thể nói là and now the eve of the presidential summit is coming close. Đó, rất là linh hoạt, xài rất linh hoạt. On the eve hoặc là the eve of. Congress eventually, actually ironically, on the eve of the Second World War. On the eve of the Second World War. On the eve of the Second World War. The bad. On the eve of the war, serious engagement with the classics was certainly restricted to the European elite, but so the bad. Now, on the eve of the war. Một đêm trước chiến tranh. On the eve of the war. On the eve of the war, serious engagement with the classics that I'd written on Christmas Eve. Thì nó cứ lặp đi lại vậy nó cũng hết rồi. Bây giờ mình sẽ cho bạn thêm một ý nữa để bạn coi thử nó có gì mới, hoặc là 3 ý nữa tối đa thì nó hết rồi. Nó chỉ còn nhiêu đó thôi. On the Christmas Eve, Lunar New Year's Eve, Lunar New Year's Eve, Christmas Eve. Đó. Đọc chậm thôi. Of Eve, of Eve là cô gái đó. Walk away from your Eve. Your Eve. Walk away from your Eve. Robert E. Lee on the eve of the Civil War. On the eve of Civil War. Civil War là cuộc chiến tranh, cuộc nội chiến á. On the eve, một ngày trước cuộc nội chiến á. On the eve of the Civil War. Was and as a consequence. Bill's memory on the eve of his birthday. Bắt đầu cái eve này nó dùng hay hơn giống mình nói lúc đầu nè. Nó dùng hay hơn chứ nó không gì thay đổi. On the eve of my birthday. On the eve of his birthday. On the eve of
on the eve of her birthday. On the eve of her birthday. Alright. Adam and Eve gave their rebellion. Adam and Eve on Christmas Really, Eve. on Christmas Eve 2011. 2011. The very 2019, 2011, 2011 cũng được. injunction from Heavenly Father to Adam and Eve and to us as For joining us, it is Christmas Eve and Nhớ hết sự kiện hay à? On Christmas Eve. Đừng có nói hoài. On Christmas Eve. On Christmas Eve. On Christmas Eve. Đừng có nói hoài. Từ để mình coi từ Eve này là ngắn hay dài nha. Easter Eve. Từ Eve này là y ngắn hay là y à? Eve. Eve cũng ngắn. Có gì Eve. One bite out. Eve, you've been coming here for 2. So, on the eve of the inevitable Roman break. On the eve of inevitable Roman breakthrough. Christmas Eve, right? New Year's Eve. Along with his making the final edits on the proclamation, Lincoln spent New Year's Eve day occupied with citizenship and democracy. On the eve of the Civil War, the On the eve of Civil War, một ngày trước cuộc nội chiến. law we put Eve on the second lens. Why he created Adam and Eve, his son and their daughters. I was touched by an account. Mình tu qua coi có từ nào mới không? Không có từ nào mới đâu. Security situation, how we can further strengthen and modernize our alliance on the eve of its 60th anniversary. On the eve of on the eve of its 60th anniversary là lễ kỷ niệm. Còn kia là nghi lễ, còn đây là lễ kỷ niệm. Cái từ ceremony là nghi lễ, còn anniversary là lễ kỷ niệm. Eve. And I don't know how you guys feel on New Year's Eve.